Câu chuyện ma tai nạn giờ trùng tang. Trường nội trú nằm ven thị trấn nhỏ, là nơi Thảo và nhóm bạn thường tụ tập học hành và trò chuyện. Tối hôm đó, Thảo cùng vài người bạn quyết định ở lại phòng học muộn để hoàn thành bài tập nhóm. Ngoài trời, tiếng gió rít len lỏi qua những cành cây khô, tạo ra âm thanh kỳ quái. Thảo bỗng cảm thấy lạnh sống lưng, nhưng cố gắng phớt lờ. 11 giờ đêm, cả nhóm ra về. Thảo là người cuối cùng rời khỏi lớp học, bởi cô phải dọn lại đống sách vở bừa bộn. Khi bước ra hành lang, cô nhận ra mọi người đã đi mất, chỉ còn ánh đèn mờ hắt lên những bức tường lạnh lẽo. Bất chợt, tiếng chuông điện thoại vang lên. Thảo giật mình, nhìn màn hình thấy số điện thoại lạ. Alo, cô khẽ đáp. Ở đầu dây bên kia, chỉ có tiếng thở dài nặng nề, rồi một giọng nói mơ hồ vang lên. Đừng về, giờ này là giờ trùng tang. Thảo cúp máy, nghĩ rằng ai đó đang trêu chọc mình. Nhưng khi cô quay người bước đi, ánh đèn hành lang vụt tắt, cả khu vực chìm trong bóng tối. Tim Thảo đập thình thịch, cô rút điện thoại bật đèn pin và bước nhanh hơn. Khi tới bãi đậu xe, Thảo bỗng nghe tiếng bước chân lẻ loi theo sau. Cô quay lại nhưng chẳng thấy ai, cảm giác bất an bủa vây. Thảo lao lên xe, phóng vội về ký túc xá. Dọc đường, sương mù dày đặc, tầm nhìn bị che khuất. Bất thình lình, một bóng người xuất hiện ngay trước đầu xe. Thảo đạp phanh gấp, chiếc xe xoay tròn, lật ngang bên vệ đường. Trước khi mất đi ý thức, cô thoáng nhìn thấy bóng dáng một người phụ nữ mặc bộ đồ trắng, mái tóc dài che kín mặt. Ngày hôm sau, tin tức về tai nạn của Thảo khiến cả trường bàng hoàng. Nhưng điều kỳ lạ là đoạn đường nơi cô gặp nạn vốn đã bị cấm đi từ lâu, bởi cách đây 3 năm, một vụ tai nạn tương tự xảy ra đúng giờ trùng tang. Người phụ nữ bị xe tông chết khi đang đi tìm đứa con lạc. Từ đó, hành lang khu trường vào ban đêm thỉnh thoảng lại vang lên tiếng bước chân lạ. Những ai nghe thấy đều kể rằng giọng nói lạnh lẽo trong điện thoại vẫn thì thầm cùng một lời cảnh báo. Đừng về, giờ này là giờ trùng tang. Phần 2. Hiện tượng kỳ lạ sau tai nạn. Sau tai nạn, Thảo may mắn chỉ bị thương nhẹ. Tuy nhiên, từ khi trở về ký túc xá, cô luôn có cảm giác bất an kỳ lạ, như thể có ai đó đang dõi theo. Đêm đầu tiên sau khi xuất viện, Thảo nằm trằn trọc mãi không ngủ được. Khi đồng hồ điểm 12 giờ, ánh đèn trong phòng bỗng chập chờn rồi tắt ngúm. Thảo nhổm dậy, bật đèn pin điện thoại thì phát hiện tấm gương lớn đối diện giường mình phủ một lớp sương mờ dày đặc, dù cửa sổ đã đóng kín. Trong lớp sương, hình dáng mờ nhạt của một người phụ nữ dần hiện ra. Cô mặc bộ váy trắng rách nát, tóc xõa che khuất gương mặt. Thảo đông cứng người, cố trấn tĩnh lẩm bẩm. Không có gì đâu, chỉ là ảo giác. Nhưng khi Thảo chớp mắt, người phụ nữ đã đứng ngay sau lưng cô trong gương. Giọng nói khàn khàn vọng lên. Con tôi, trả con lại cho tôi. Thảo hét lên, bật dậy chạy thẳng ra ngoài. Những bạn cùng phòng bị tiếng hét đánh thức, vội chạy theo. Nhưng khi quay lại kiểm tra, chiếc gương hoàn toàn bình thường, không còn dấu vết nào khác lạ. Sáng hôm sau, Thảo quyết định kể lại toàn bộ sự việc cho Minh, một người bạn thân vốn rất mê nghiên cứu về tâm linh. Nghe xong, Minh nghiêm mặt. Cậu gặp trùng tang, lại bị vong bám theo rồi. Có thể là linh hồn người phụ nữ cậu gặp hôm tai nạn. Minh đưa Thảo tới một ngôi chùa gần đó, nhờ sự giúp đỡ của một vị sư thầy. Sau khi nghe câu chuyện, thầy nói, linh hồn này chết oan, mang theo nỗi đau mất con nên không siêu thoát được. Nếu muốn thoát, con phải giúp bà ấy tìm được sự an yên. Dưới sự hướng dẫn, Thảo và Minh đặt một mâm lễ nhỏ tại nơi cô gặp tai nạn, thắp hương và khấn vái, mong linh hồn người phụ nữ được siêu thoát. Từ hôm đó, những hiện tượng kỳ lạ xung quanh Thảo dần biến mất. Nhưng đôi lúc, khi đêm xuống và gió thổi qua cánh cửa sổ, Thảo vẫn nghe thấy tiếng thì thầm văng vẳng. Cảm ơn. Phần 3. Lời nhắn từ cõi âm. Sau buổi lễ, Thảo nghĩ rằng mọi chuyện đã kết thúc. Nhưng chỉ vài tuần sau, những hiện tượng kỳ lạ lại bắt đầu xuất hiện, lần này còn rõ ràng hơn. Một đêm mưa lớn, khi Thảo đang học bài, cô nghe thấy tiếng gõ cửa sổ. Điều kỳ lạ là phòng cô ở tầng 3, không ai có thể gõ vào được. Tim đập thình thịch, Thảo cố trấn tĩnh, bước tới mở rèm. Trước mắt cô là dòng nước mưa chảy xiết, nhưng in trên lớp kính mờ là dấu bàn tay ướt, như thể ai đó vừa chạm vào từ bên ngoài. Thảo hoảng hốt, lập tức đóng rèm lại. Nhưng ngay khi quay lưng, cô cảm giác một hơi lạnh phả vào gáy mình. Một giọng nói khe khẽ vang lên. Cứu tôi. Sáng hôm sau, Thảo kể lại chuyện này cho Minh. Cả hai quyết định tìm đến vị sư thầy trước đó để xin lời khuyên. Sau khi nghe Thảo thuật lại, sư thầy nhíu mày. Có lẽ vẫn còn một linh hồn khác đang cố gắng liên lạc với con. Tai nạn hôm đó không chỉ liên quan đến một người.
con cần tìm hiểu kỹ hơn. Dưới sự gợi ý của sư thầy, Thảo quay lại hiện trường tai nạn cùng Minh để tìm manh mối. Tại đó, cô bắt gặp một cụ già đang ngồi bên vệ đường, ánh mắt trống rỗng. Khi được hỏi, cụ chậm rãi kể, chỗ này từng là nơi xảy ra vụ tai nạn xe khách. Không chỉ có người phụ nữ kia, mà còn nhiều người khác đã mất mạng. Có thể một trong số họ chưa được siêu thoát. Lời cụ già khiến Thảo rùng mình. Cô cùng Minh quyết định lên mạng tìm thông tin và phát hiện một tin tức cũ. Vụ tai nạn kinh hoàng đã xảy ra đúng vào ngày giờ mà Thảo gặp nạn. Hóa ra, người phụ nữ trắng không chỉ là một linh hồn cô đơn mà còn đại diện cho những oan hồn khác. Tối hôm đó, Thảo chuẩn bị lễ vật cầu nguyện trước nơi xảy ra tai nạn. Cô khấn thành tâm, mong rằng tất cả các linh hồn đều được giải thoát. Khi ngọn nến cuối cùng tắt lịm, Thảo thấy một bóng người mờ ảo cúi đầu cảm tạ trước khi tan biến vào màn sương. Kể từ đó, mọi thứ trở lại bình thường. Nhưng Thảo vẫn giữ trong lòng một cảm giác có những thứ cô từng chứng kiến không thể giải thích, và những linh hồn ấy chỉ tìm đến người có duyên để nhắn gửi. Phần 4. Người đưa tin cuối cùng. Thảo nghĩ rằng mọi chuyện đã kết thúc sau lần cầu nguyện cuối cùng. Nhưng vào một buổi chiều mờ sương, khi cô đi ngang qua thư viện cũ của trường, một cảm giác rờn rợn lại xuất hiện. Thư viện vốn đã bị bỏ hoang từ lâu vì xuống cấp, nhưng lần này Thảo thấy cửa gỗ khẽ hé mở như mời gọi cô bước vào. Lòng hiếu kỳ trỗi dậy, Thảo quyết định khám phá. Bên trong, ánh sáng lờ mờ của buổi chiều len qua những khe hở, tạo thành những bóng hình kỳ quái. Mọi thứ phủ đầy bụi, nhưng một góc bàn gần cửa sổ lại sạch bóng, như thể vừa có ai ngồi đó. Trên mặt bàn đặt một cuốn sổ cũ, bìa đã sờn rách. Thảo mở cuốn sổ ra, các trang giấy ố vàng, nhưng một trang duy nhất có chữ viết còn mới. Đó là dòng chữ nguệch ngoạc, cảnh báo một tai nạn sẽ xảy ra. Đột nhiên, cánh cửa phía sau lưng Thảo đóng sầm lại. Một làn gió lạnh thổi qua, mang theo tiếng thì thầm, cứu họ trước khi quá muộn. Thảo cảm thấy hơi lạnh buốt chạy dọc sống lưng. Cô lập tức chạy ra ngoài, nhưng dòng chữ trên cuốn sổ ám ảnh cô suốt cả ngày. Cô quyết định kể lại với Minh và cả hai tìm hiểu về lời cảnh báo. Qua nhiều lần tra cứu, Thảo và Minh phát hiện gần khu vực trường sắp có một dự án xây dựng lớn. Điều đáng sợ là vị trí đào móng lại trùng với khu vực nơi xảy ra vụ tai nạn xe khách năm xưa. Những công nhân trong khu vực cũng từng kể về những hiện tượng kỳ lạ. Bóng người mờ ảo xuất hiện vào ban đêm, tiếng khóc ai oáng vang lên trong gió. Tin chắc rằng lời cảnh báo trong cuốn sổ liên quan đến việc này, Thảo và Minh tìm cách liên lạc với đơn vị thi công. Ban đầu, họ bị phớt lờ, nhưng khi đưa ra những câu chuyện kỳ lạ và bằng chứng từ các vụ tai nạn trước đó, họ thuyết phục được ban quản lý tạm hoãn dự án. Đêm hôm đó, Thảo mơ thấy một nhóm người đứng bên vệ đường, trong số đó có người phụ nữ áo trắng. Họ nhìn cô với ánh mắt biết ơn trước khi dần tan biến trong ánh sáng mờ nhạt. Sáng hôm sau, Thảo tỉnh dậy với một cảm giác nhẹ nhõm. Những hiện tượng tâm linh dường như đã chấm dứt. Nhưng cô biết rằng ở nơi nào đó, những linh hồn vẫn tiếp tục tìm cách để được lắng nghe. Và Thảo, bằng cách nào đó, đã trở thành cầu nối cho họ. Phần 5. Linh hồn lạc lối. Sau sự kiện liên quan đến dự án xây dựng, Thảo cảm thấy mọi chuyện đã khép lại. Nhưng một đêm khi đang đi bộ về phòng ký túc xá, cô nhận ra mình đang bị lạc trong khuôn viên trường. Những con đường quen thuộc bỗng chốc trở nên xa lạ. Dưới ánh trăng mờ nhạt, Thảo thấy một bóng người đứng giữa sân trường. Đó là một cô gái mặc đồng phục giống của trường, nhưng dáng vẻ cô đơn và lạnh lẽo đến kỳ lạ. Khi Thảo tiến lại gần, cô gái quay đầu lại, lộ ra gương mặt nhợt nhạt với đôi mắt đầy tuyệt vọng. "Bạn, có thể giúp tôi không?" Cô gái hỏi, giọng yếu ớt như gió thoảng. Thảo run rẩy nhưng vẫn gật đầu. Cô gái kể rằng mình tên là Lan, từng là học sinh ở đây nhưng mất tích cách đây nhiều năm. Cô mơ hồ nhớ lại rằng vào một đêm mưa, cô bị trượt chân ngã xuống giếng sau trường. Kể từ đó, không ai tìm thấy cô nữa. Lời kể của Lan khiến Thảo lạnh người. Cô không biết liệu mình đang nói chuyện với một người còn sống hay một linh hồn. Nhưng ánh mắt khẩn cầu của Lan khiến Thảo không thể từ chối. Thảo lập tức gọi Minh, kể lại toàn bộ sự việc. Minh đề nghị họ thử kiểm tra cái giếng cũ mà Lan nhắc đến. Cái giếng này đã bị lấp từ lâu, nay chỉ còn là một bãi đất hoang gần thư viện cũ. Khi tới nơi, Thảo và Minh thắp nhang, cầu nguyện, rồi cẩn thận đào bới khu vực xung quanh. Sau vài giờ, họ tìm thấy một chiếc kẹp tóc bằng kim loại được khắc chữ Lan. Thảo cảm giác như có làn gió ấm lướt qua mặt mình, một giọng nói vang lên khe khẽ. "Cảm ơn, cuối cùng cũng có người nhớ đến tôi."
Sáng hôm sau, Thảo báo lại sự việc với nhà trường. Sau cuộc điều tra, các thầy cô xác nhận rằng từng có một nữ sinh tên Lan mất tích vào năm học trước. Nhờ manh mối từ chiếc kẹp tóc, gia đình Lan cuối cùng cũng có thể tổ chức một lễ cầu siêu cho cô. Từ đó, Thảo không còn thấy hiện tượng kỳ lạ nào nữa. Nhưng cô hiểu rằng đôi khi những linh hồn không hẳn là muốn hù dọa, mà chỉ cần một ai đó lắng nghe nỗi đau của họ. Và Thảo, bằng một cách nào đó, luôn là người được chọn để làm điều đó. Phần 6. Lời nguyền còn sót lại. Một thời gian sau khi giúp linh hồn của Lan siêu thoát, Thảo tưởng rằng mọi chuyện đã kết thúc. Nhưng vào một đêm giông bão, khi cô đang chuẩn bị đi ngủ, một hiện tượng kỳ lạ lại xuất hiện. Căn phòng của Thảo đột ngột lạnh lẽo, mặc dù cửa sổ đã đóng chặt. Đèn điện nhấp nháy rồi tắt hẳn, chỉ còn ánh sáng từ đèn pin điện thoại yếu ớt. Bỗng, Thảo nghe thấy tiếng bước chân nhẹ nhàng tiến gần đến cửa phòng. Nhưng khi mở cửa không có ai, Thảo quay lại, mắt rưng rưng nhìn vào chiếc gương lớn trên tường. Trước mắt cô là hình ảnh một người đàn ông mặc áo tang, mặt mũi nhợt nhạt và đôi mắt trống rỗng. Người đàn ông ấy chỉ đứng nhìn Thảo, không nói một lời. "Bạn là ai?" Thảo run rẩy hỏi, nhưng người đàn ông không đáp, chỉ im lặng nhìn cô với vẻ mặt đầy tuyệt vọng. Sau vài giây, Thảo cảm nhận được một hơi lạnh thấu xương từ bóng dáng đó, và giọng nói mơ hồ vang lên trong đầu cô. "Giúp tôi không thể yên nghỉ." Thảo vội chạy ra ngoài, nhưng bóng người đó vẫn theo sát, mờ ảo như một làn sương, khiến cô không thể thoát khỏi sự hiện diện kỳ bí. Cô không hiểu vì sao, nhưng trong lòng có một sự thôi thúc phải giúp đỡ người đàn ông này, giống như khi cô đã cứu Lan. Ngày hôm sau, Thảo đến thư viện tìm hiểu thêm về lịch sử trường. Cô phát hiện rằng trong những năm trước, có một vụ tự sát trong khuôn viên trường. Người đàn ông này tên là Minh, là một học sinh đã chết trong một vụ tai nạn giao thông ngay trước ngày tốt nghiệp. Nhưng vì một lý do nào đó, hồn anh ta không thể siêu thoát và bị mắc kẹt trong khuôn viên trường. Thảo quyết định tìm đến nơi xảy ra vụ tự sát, nơi từng là góc thư viện cũ. Cô thắp nhang và khấn vái cho linh hồn Minh được yên nghỉ. Khi khói nhang bay lên, hình ảnh của Minh lại hiện ra, lần này trong trạng thái nhẹ nhàng, không còn bi thương. "Cảm ơn, cuối cùng tôi cũng được tự do," Minh thì thầm, rồi dần tan biến vào không khí. Từ hôm đó, những hiện tượng kỳ lạ xung quanh Thảo dừng lại hoàn toàn. Cô hiểu rằng mỗi linh hồn chỉ cần một người lắng nghe để tìm được sự yên nghỉ. Và có lẽ Thảo chính là người mà họ đã tìm thấy. Phần 7. Cơn ác mộng chưa kết thúc. Thảo tưởng rằng cuộc sống sẽ trở lại bình thường sau khi giúp Minh siêu thoát. Tuy nhiên, một buổi tối khi cô đang ngủ, một cơn ác mộng kỳ lạ lại kéo đến. Trong giấc mơ, Thảo thấy mình đang đứng ở ngôi trường cũ, nơi những bức tường vỡ nát và cỏ dại mọc tùm. Bầu trời u ám, ánh sáng yếu ớt chiếu qua lớp mây đen. Bất chợt, cô nghe thấy tiếng cười khúc khích vang lên từ phía sau. Thảo quay lại, thấy một nhóm học sinh mặc đồng phục của trường. Họ đang tụ tập quanh một chiếc bàn gỗ cũ. Những gương mặt của họ mờ nhạt, nhưng ánh mắt đầy đe dọa. Một cô gái trong nhóm nhìn Thảo, nở nụ cười quái dị. "Chúng tôi vẫn chưa đi đâu cả." Thảo rùng mình và cố quay người bỏ chạy. Nhưng bỗng chốc cô thấy mình đứng trước một tấm gương lớn. Trong tấm gương phản chiếu một cảnh tượng không phải của hiện tại, mà là một quá khứ đầy đau thương. Những học sinh, bao gồm cả cô gái ấy, đều đứng im lặng, mặt mũi hốc hác, đôi mắt vô hồn. Và rồi họ đồng loạt quay về phía Thảo, đôi mắt đỏ ngầu, ánh nhìn đầy oán hận. Thảo thức dậy trong trạng thái hoảng loạn, mồ hôi ướt đẫm, cô không thể thoát khỏi cảm giác rằng mình đang bị bám theo. Ngay khi bình tĩnh lại, cô nhận ra rằng cơn ác mộng này không phải là ngẫu nhiên. Những gương mặt trong mơ đó không phải là những học sinh bình thường. Họ là những linh hồn bị bỏ lại, chưa thể siêu thoát vì cái chết không rõ ràng của mình. Ngày hôm sau, Thảo tìm đến vị sư thầy để hỏi về những hiện tượng kỳ lạ. Thầy giải thích rằng những linh hồn không được giải thoát, dù có siêu thoát một lần, đôi khi vẫn bị mắc kẹt trong một vòng luẩn quẩn, không thể rời đi. Chúng tìm cách giao tiếp với người mà chúng cảm thấy có thể giúp đỡ. Lần này Thảo quay lại ngôi trường để làm lễ cúng giải thoát cho những linh hồn đó. Khi cô thắp nhang, cầu nguyện cho họ, một lần nữa, những bóng dáng mờ ảo xuất hiện trước mặt cô. Nhưng lần này không còn sự đe dọa nào, chỉ có sự bình yên lạ kỳ. "Cảm ơn," một giọng nói nhẹ nhàng vang lên, và tất cả các linh hồn từ từ biến mất, để lại chỉ còn không gian tĩnh lặng.